Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi thảm họa lạnh giá khủng khiếp ập đến, bên cạnh tôi là những người thân đã qua đời từ lâu. Thân thể của họ trở thành những tác phẩm điêu khắc bằng băng, chỉ cần chạm nhẹ, tứ chi liền rơi xuống đất, vỡ vụn thành từng mảnh. Trên đường khắp nơi đều là thi thể bị đông cứng. Nhìn xung quanh, không còn người sống. Tôi co rúm lại trong góc, ý thức từ từ trở nên mơ hồ. Khi tôi chuẩn bị ngẩng đầu lên, một luồng ánh sáng trắng xuất hiện trước mắt. Tôi bừng tỉnh, lập tức ngồi bật dậy khỏi giường, thở dốc mạnh mẽ. Lòng nghĩ lại là giấc mơ này. Đây đã là lần thứ 3 tôi mơ thấy giấc mơ này. Nếu như lần đầu con cảm thán rằng mình xem nhiều phim thảm họa quá, thì lần thứ 3 mơ thấy y hệt nội dung này, lưng tôi đã cảm thấy lạnh toát. Thật sự quá đáng sợ. Cảm giác bị đông lạnh đến chết quá chân thực. Đầu ngón tay tôi vẫn còn đau nhói. Đến giờ tôi vẫn còn đổ mồ hôi lạnh. Tôi thậm chí còn nhớ rõ ngày mà cực lạnh ập đến. Lúc 0 giờ ngày 21 tháng 8. Lúc này tôi nhìn thoáng qua ngày 19 tháng 8. Chỉ còn 2 ngày nữa là đến sáng ngày 21. Một suy nghĩ nhanh chóng lóe lên trong đầu tôi, khiến tôi rùng mình toàn thân. Liệu đây có phải là điểm báo? Nghĩ đến đây, tóc gáy tôi dựng đứng, cảm giác buồn ngủ ngay lập tức biến mất. Tôi ngồi trên giường suy nghĩ một lúc rồi cầm điện thoại lên, kiểm tra số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi. Tôi làm kinh doanh tự do, dạo này công việc không mấy thuận lợi. Tôi đã bán hết cửa hàng. Bây giờ tất cả các thẻ của tôi cộng lại chỉ còn khoảng 300 phẩy không tệ. Nhưng tôi dừng tay khi đang cầm điện thoại. Hành động dừng lại. Dù chỉ là một giấc mơ thôi mà, cần phải lo lắng đến vậy sao? Đây là toàn bộ tài sản của tôi mà. Nếu cứ làm vậy, biết đâu lại không kịp chuẩn bị. 2 năm qua tôi sẽ làm mà không được gì. Tôi do dự, không thể quyết định ngay. Ngay lúc này, một tin nhắn đột nhiên xuất hiện ở phía trên màn hình điện thoại. Cơ quan khí tượng báo, từ đài khí tượng. Ngày 18 tháng 8 năm 2024, vào lúc 2 giờ 13 phút phát cảnh báo nhiệt độ cao màu đỏ. Do ảnh hưởng của áp cao Fuller, dự báo nhiệt độ cao nhất ở các khu vực như Chính Dương, Phong Dương sẽ đạt tới 45 độ. Xin lưu ý chuẩn bị công tác phòng chống nóng. Trong bóng tối, tôi nhìn chằm chằm vào màn hình trắng bệch. Con người co lại. Đúng vậy, trong giấc mơ tôi cũng nhận được một tin nhắn như vậy. Sau 3 ngày nắng nóng, mưa tuyết bắt đầu rơi. Cực lạnh đột ngột đến. Mồ hôi lạnh trên trán tôi rơi ra. Cắn chặt răng, tôi ngồi xuống bàn. Không thể do dự thêm nữa. Tôi phải lập kế hoạch ngay lập tức. Tôi lập tức gọi điện cho bố mẹ ở thành phố Duệ Dương. Họ đang du lịch ở Thái Lan. Tôi bảo họ lập tức rời đoàn, mua vé máy bay gần nhất để về nước. Giọng của bố mẹ tôi trong điện thoại có chút ngạc nhiên. Con điên rồi, chúng ta đã bỏ ra mấy vạn để đăng ký tu. Mới chơi có 2 ngày mà. Có chuyện ở nhà rồi. Tôi sờ lên mặt. Mệt mỏi, các bạn chỉ cần nghe tôi là đúng rồi. Tôi còn có thể hại các bạn sao? Phải là chuyến bay sớm nhất. Cố gắng về nước ngày mai. Mặc dù bố mẹ tôi có chút lưỡng lự, nhưng họ không thể chống lại tôi, đành phải đồng ý. Sau đó tôi vội vàng tìm người ở trong phòng ngủ, lắp đặt sơn cách nhiệt và lớp xốp cấp tốc. Người thợ vui vẻ nói, tôi chắc chắn sẽ lắp xong cho bạn. Sau khi hoàn thành việc lắp đặt, tôi đi đến siêu thị lớn nhất trong thành phố. Thịt dễ hỏng tôi định mua vào ngày 20. Tôi đã mua đủ loại gạo, mì, dầu ăn, trái cây và rau củ, cùng với các loại áo khoác lông vũ, chăn bông và các vật dụng giữ ẩm khác. Cùng với các loại thuốc men, máy phát điện và các đồ vật khác, tôi đã chuyển hết về nhà trong nhiều lần. Sau khi hoàn tất mọi việc, tôi mới cầm điện thoại lên định gọi cho bố mẹ. Nhưng khi vừa cầm điện thoại lên, tôi mới nhớ ra mẹ đã gửi một tin nhắn. Tiểu Tây, mấy hôm nay có bão, chuyến bay bị hoãn. Đừng lo, chắc sắp bay rồi. Lúc ấy, đầu tôi ong lên một tiếng. Sau khi gọi lại, đầu dây bên kia không nghe máy nữa. Tôi vội vã kiểm tra vé máy bay. Họ đã đặt chuyến bay gần nhất,
Chuyến bay SV2164, chuyến bay SV2164 đã bị hoãn đến sáng ngày 20. Nhưng nếu bây giờ là sáng ngày 20 thì chuyến bay sẽ đến vào sáng ngày 21 và đến đúng lúc. Vào sáng ngày 20, mẹ tôi mới nhắn lại cho tôi. Chúng tôi sắp lên máy bay rồi. Đừng lo, con làm rơi điện thoại rồi à? Điện thoại của mẹ sắp hết pin rồi, không nói nữa. Đợi con ra sân bay đón chúng tôi nhé. Tôi suy nghĩ một lúc, phải ra sân bay sớm để chờ đón họ. Đón họ rồi lập tức về nhà. Nếu không, tôi lại nghĩ đến cảnh tượng khủng khiếp trong giấc mơ. Cả người tôi đau nhức. Vào ngày cuối cùng, tôi đã mua rất nhiều thực phẩm tươi. Sau khi tích trữ đầy đủ các vật dụng, số tiền còn lại trong tay tôi đã đổi thành than đá và củi, chất đống trong phòng sách. Tôi không biết những thứ tôi chuẩn bị có đủ dùng bao lâu, nhưng tôi đã cố gắng hết sức. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi đến sân bay sớm để đón chuyến bay hạ cánh. Tôi chăm chú nhìn từng phút, từng giây trôi qua. Cuối cùng, vào lúc 11 giờ 40 phút, thông tin chuyến bay bắt đầu được công bố. Chuyến bay Đông Hải SV2164 đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Bất Phàm. Giọng nữ ngọt ngào vang lên. Ánh đèn nhấp nháy, ánh sáng lạnh lẽo từ tầng của chuyến bay chiếu ra. Qua cửa sổ, có thể thấy những người đi bộ ngoài trời mặc áo ngắn tay, quần sóc. Ai nấy đều đổ mồ hôi nhễ nhại. Hôm nay đúng là rất nóng. Nhiệt độ cao nhất đã lên đến 46 độ. Cảm giác nhiệt độ còn cao đến lạ thường. Là ngày nóng nhất trong mùa hè năm nay. Tuy nhiên các chuyên gia cho biết mùa hè năm nay sẽ là mùa hè mát mẻ nhất trong 100 năm tới. Nói cách khác, mỗi năm sau này sẽ nóng hơn năm nay. Chỉ có tôi biết điều đó là không thể. Tôi nhìn qua đồng hồ, 11 giờ 57 phút. 3 phút nữa nơi đây sẽ biến thành địa ngục băng giá. Dường như chỉ trong chốc lát, nhiệt độ đã giảm xuống. Vừa ra khỏi cửa sân bay, một cơn gió lạnh ùa vào mặt. Lạnh đến mức khiến tôi rùng mình. Những bông tuyết lớn bị gió thổi mạnh, bay lượn trong không trung. Rất nhanh, mặt đất đã phủ một lớp tuyết mỏng. Bố tôi ngồi phịch vào trong xe, hốt hoảng nói, chuyện gì vậy? Sao đột nhiên lại có tuyết rơi? Tôi liếc nhìn nhiệt độ trên điện thoại. Âm 5 độ. Chỉ trong 5 phút ngắn ngủi, nhiệt độ đã giảm hơn 40 độ. Và đây chỉ mới là tôi đã bật xe và mở hệ thống sưởi, đạp chân ga và lao ra ngoài đường. Sự thay đổi nhiệt độ quá đột ngột. Mẹ tôi lạnh run lên, hỏi chuyện gì vậy? Mùa đông mà chưa bao giờ lạnh như vậy. Tôi nhanh chóng kể lại những chuyện mấy hôm nay, bao gồm 3 giấc mơ kỳ lạ và những vật liệu khác thường trong mấy ngày qua. Bố mẹ tôi nghe xong không nói gì trong một lúc. Mất một lúc lâu họ mới lên tiếng, giọng có vẻ khinh miệt. Chuyện này nghe có vẻ hoang đường quá. Nhưng giờ ngoài trời gió tuyết gào thét, chuyện kỳ lạ đó lại có vẻ đáng tin hơn. Chúng tôi xuống đường cao tốc. Tôi cố gắng giữ bình tĩnh và nói, đừng lo. Mọi thứ đều đã chuẩn bị xong. Chúng ta sẽ cố gắng vượt qua. Chắc chắn sẽ vượt qua. Không khí ấm trong xe dần dần không còn nóng nữa, vì nhiệt độ bên ngoài đang giảm nhanh chóng. Giờ đã gần 20 độ dưới không. Tôi đã nghĩ mình có thể về nhà một cách suôn sẻ, nhưng vì tuyết rơi đột ngột đã gây ra tắc đường phía trước. Trong lòng tôi có một cảm giác lo lắng. Tôi nghĩ chắc hẳn là rắc rối rồi. Không ngờ khi ra khỏi đường cao tốc lại gặp vấn đề. Bây giờ cả phía trước và sau đều bị kẹt. Chúng tôi không thể di chuyển nữa. Tôi bật hệ thống sưởi tối đa và mở thêm máy sưởi. Bố mẹ tôi đã cảm thấy ấm lên, chậm rãi gật đầu. Nhưng mọi chuyện không hề suôn sẻ như tôi tưởng. Không biết đã qua bao lâu, tôi nghe thấy tiếng loa từ phía trước. Tiếng của nhân viên thông báo nhiệt độ giảm mạnh, xin mọi người chuẩn bị giữ ấm, giữ trật tự và di chuyển có trật tự. Tôi ngay lập tức tỉnh táo lại, đạp ga để theo kịp xe phía trước. Sân bay không còn xa lắm. Sau nửa giờ lái xe, chúng tôi cuối cùng cũng đến nơi. Mọi người trong khu vực đều mặc áo khoác lông vũ. Ai cũng kêu lạnh. Chúng tôi 3 người đối mặt với gió. Cuối cùng chúng tôi cũng vào được thang máy trong hành lang. Nhà lạnh như trong hầm băng.
Tôi vội vàng bật tất cả điều hòa ngoài trời lên. Mất một lúc lâu mới ấm lại được. Tôi mở điện thoại, Weibo và vòng bạn bè đã nổ tung. Chủ đề về cảnh báo giảm nhiệt đã leo lên tắc tìm kiếm. Mọi người đang nhiệt tình bàn luận về nó. Tôi không phải là thành nữ, cũng không muốn làm người nổi bật. Nhưng tôi do dự một lúc. Cuối cùng tôi cũng đăng một bài Weibo. Có thể là ngày tận thế đã đến rồi. Hãy kiểm tra lại các vật liệu chuẩn bị đi. Cảnh báo giảm nhiệt. Vì có hashtag, bài Weibo của tôi nhanh chóng có thêm vài bình luận. Có phải xem quá nhiều phim thiếu nhi không? Còn đi tích trữ đồ ăn nữa. Chắc là thời tiết bất thường thôi mà. Đừng làm người khác hoảng loạn. Tôi cũng có cảm giác tận thế thật đấy. Thật đáng sợ, động đất nữa rồi, còn không đủ đồ ăn à? Muốn tích trữ thì cứ tích trữ đi. Tôi thở dài. Tắt điện thoại. Khi tôi nằm trên giường, cơn mệt mỏi bị kìm nén, cuối cùng cũng tràn ra từ sâu trong cơ thể. Giấc ngủ này thật nặng nề và sâu. Trong mơ, tôi như rơi vào một biển băng giá đói rét. Nhiệt độ thấp giống như một con quái vật đầy xúc tu, quấn lấy tôi, không ngừng kéo tôi xuống vực sâu. Tôi bị đánh thức bởi tiếng hét của mẹ. Tôi bật dậy vội vàng chạy ra ngoài. Phát hiện bố mẹ tôi đang đứng gần cửa sổ. Mẹ tôi che miệng lại, bố tôi thì mặt đầy nghiêm trọng. Tôi bước lại gần, phát hiện ngoài cửa sổ tuyết đã giảm bớt một chút, nhưng nhiệt độ vẫn tiếp tục giảm. Bố tôi ôm vai mẹ tôi, nhẹ nhàng an ủi, đừng lo, nhà ta có đủ đồ, chắc chắn không sao đâu. Mẹ tôi mắt đỏ, gật đầu. Tôi cũng an ủi mẹ. Không sao đâu, chúng ta chắc chắn sẽ vượt qua được. Rồi tôi lấy đồ ăn đã mua, chuẩn bị nấu lẩu. Ngày lạnh thế này, đột nhiên rất muốn ăn lẩu nóng hổi. Lẩu thì rất tiện, cả nồi lẩu và gia vị đều có sẵn. Trước đây tôi đã mua khá nhiều gia vị dầu bò cay. Từ từ tan trong nước nóng. Rất nhanh, mùi thơm cay nồng bắt đầu lan tỏa. Mặt mẹ tôi đầy lo âu, nhưng khi hơi nóng bốc lên, nó lập tức biến mất. Mẹ tôi vội vàng lấy thịt trong nồi lẩu ra ăn. Ăn xong, tôi ôm một cái thật lớn. Cũng lời dọn dẹp bát đĩa. Nằm trên ghế, lướt điện thoại. Nếu tôi nhớ không lầm, chỉ vài ngày nữa là sẽ hoàn toàn cúp nước cúp điện. Mất mạng thì càng sớm hơn. Tin tức đã cập nhật toàn cầu. Số người chết do đợt lạnh này. Số người chết ở mỗi quốc gia đều tăng nhanh chóng. Và đây chỉ mới là bắt đầu. Sắp tới số người chết sẽ tăng nhanh chóng. Con người trong thảm họa tự nhiên này giống như những con kiến mỏng manh. Đột nhiên tôi nhận được một tin nhắn trong nhóm. Một bà mẹ đang cầu cứu, không đủ sữa cho con. Có ai có sữa thừa không? Cùng tất cả mọi người. Tin nhắn này nhanh chóng bị lướt qua. Không ai trả lời. Trong thảm họa này, nhân tính ích kỷ dường như không thể bị chỉ trích. Nhiệt độ trừ 20 độ sẽ chỉ duy trì 1 hoặc 2 ngày. Sớm thôi, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm. Và lúc đó những người không có nước và điện sẽ không còn đường sống. Chỉ trong 3 ngày, dân số trái đất sẽ giảm đi 1/3. Thảm họa lạnh giá đã bắt đầu. Hôm nay là ngày thứ 3 của ngày tận thế đói rét. Nhà tôi bị mất điện. Giữa đêm, tôi bị lạnh đến tỉnh giấc. Khi tôi tỉnh lại, tôi mới nhận ra trong nhà lạnh đến lạ thường. Khí lạnh động lại trên sàn nhà. Cả hơi thở cũng trở nên nặng nề. Tôi cảm thấy lo lắng. Nhìn vào nhiệt kế, âm 20 độ. Đây là khi trong nhà đã lắp cách nhiệt. Điều đó có nghĩa là nhiệt độ ngoài trời còn thấp hơn. Có thể đã là âm 40 độ. Tôi vội vã lấy củi và lò sưởi đã mua trước. Châm lửa. Chúng tôi sẽ ngủ trên thảm gần đó. Nhìn ngọn lửa nhảy múa, nghe tiếng gỗ nứt răng rắc bên tai. Một cơn buồn ngủ từ từ xâm chiếm tâm trí. Tôi nhắm mắt lại. Sáng hôm sau, tôi bừng tỉnh, nhìn vào điện thoại. Sau khi mất điện, tình hình đã hoàn toàn mất kiểm soát. Điện thoại vẫn còn tin, cư dân trong nhóm đang spam tìm quần áo thừa. Còn tôi suýt chết vì lạnh. Cầu xin mọi người cứu giúp chúng tôi. Không có nước. Ống nước bị đóng băng vỡ.
Chắc chắn là phải có giải pháp từ ban quản lý. Nếu tiếp tục như thế này, chúng tôi không chết vì lạnh cũng sẽ chết vì khác. Nhưng giờ không còn ban quản lý nữa. Đột nhiên, âm thanh kính vỡ vang lên từ dưới lầu. Tôi nhìn qua, chúng tôi cùng nhìn, mọi thứ như bị sốc. Có người không chịu được đói rét nữa, bắt đầu tấn công vào nhà, đập vỡ kính rồi xông vào cướp phá. Tim tôi đập thình thịch. Nhìn về phía kho chứa. Trước đây tôi đã bỏ qua mối nguy hiểm này. Tôi đã tích trữ rất nhiều đồ. Nếu bị phát hiện, hậu quả khó mà tưởng tượng nổi. Ngay lúc tôi đang hoảng loạn, tiếng gõ cửa vang lên từ hành lang. Một lúc sau, tiếng bước chân gần lại. Cửa nhà tôi đột ngột bị đập mạnh. Người ngoài cửa hét lớn, mở cửa. Mở cửa, có đồ ăn không? Mở cửa, đưa ra cho chúng tôi ăn. Tôi nhìn qua mắt mèo. Là người đàn ông từ tầng trên. Đột nhiên tôi nhớ ra, lúc trước khi mua vật liệu sửa chữa, tôi đã gặp anh ta. Chắc anh ta biết nhà tôi có vật liệu dự trữ rồi. Chưa kịp nghĩ xong, ngoài cửa lại vang lên giọng nói dữ dội. Tôi biết trong nhà các bạn có người. Ngày trước các bạn còn sửa chữa nhà mà. Nếu không mở cửa tôi sẽ đập cửa đó. Lúc này, tim tôi đã đập mạnh trong cổ họng. Cầm gậy bóng chày trong tay, tôi siết chặt. Nhưng điều tồi tệ nhất không xảy ra. Vì cửa nhà tôi khá chắc chắn. Anh ta đập mãi không nhúc nhích. Anh ta mắng một câu rồi bỏ đi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Đôi tay ướt đẫm mồ hôi nhanh chóng trở nên lạnh buốt. Những ngày tiếp theo, chúng tôi mỗi ngày đều co ro trong nhà, ăn những đồ tích trữ sẵn. Cứ như vậy, 1 tháng trôi qua, nhưng mọi chuyện vẫn đang phát triển theo chiều hướng tồi tệ nhất. 1 tháng sau, củi và than trong nhà đã gần hết. Khi đó vì thời gian quá gấp, tiền trong tay tôi cũng không còn nhiều, nên tôi chỉ có thể mua được một ít nhiên liệu. Mặc dù đã tiết kiệm, nhưng vẫn sắp cạn kiệt. Tất cả chúng tôi đều biết, nếu không tìm được nhiên liệu, chúng tôi sẽ chết. Khi chúng tôi đang lo lắng, bỗng nhiên có tiếng gõ cửa. Bố tôi tưởng là người trên tầng trên. Cẩn thận, ông lại gần cửa. Kết quả, qua mắt mèo là người quản lý khu. Kể từ khi thảm họa tuyết đến, người quản lý chưa nói gì trong nhóm nữa. Không biết tại sao lần này lại xuất hiện. Người quản lý nói vọng vào cửa, ông Vương. Các hộ gia đình trong khu đều không còn thứ gì để sưởi ấm nữa. Chúng tôi dự định đi ra khu rừng ngoại ông, chặt củi về đốt. Các ông bà có muốn đi cùng không? Ông ấy không đợi chúng tôi trả lời, mà tự mình đến thông báo cho mọi người 10 giờ sáng sẽ tập hợp tại cổng khu. Chúng tôi sẽ cố gắng về trước khi mặt trời lặn. Nói xong, ông ta lại tiếp tục đi gõ cửa nhà kế tiếp. Chúng tôi 3 người bàn bạc một chút, vì dù sao lương thực trong nhà cũng đã hết. Thôi thì ra ngoài tìm chút đồ. Vậy là tôi đại diện, trang bị đầy đủ ra ngoài. Khi xuống dưới, đã có khá nhiều người tụ tập ở gần đó. Hầu hết là thanh niên. Cũng có một số người già, nhưng rất ít. Tôi nhìn qua một bên, rồi bỗng nhiên đứng sững lại. Cái xác nằm trên đất. Mọi người đã dần quen với cảnh này, chỉ cố gắng tránh xa thôi. Tôi biết, xác chết như vậy hiện nay đã có ở khắp mọi nơi trên thế giới. Không kịp nghĩ thêm, người quản lý đang cầm loa phóng thanh đứng phía trước. Chúng ta phải đoàn kết lại, mới có thể sống sót qua thảm họa này. Mọi người đều biết, trong cái lạnh này không ai có thể sống sót lâu. Phía ngoài khu có một khu rừng. Chúng ta có thể đi chặt củi về để sưởi ấm. Chúng ta sẽ xuất phát ngay bây giờ. Chúng tôi phải quay lại trước khi mặt trời lặn. Cơn gió lạnh quét qua tuyết trên mặt đất và ùa vào mặt. Khuôn mặt người ta đầu tiên cảm thấy nỗi đau không thể chịu đựng được. Cảm giác dị ứng bắt đầu tê liệt. Cuối cùng sẽ mất hết cảm giác. Thực sự quá nguy hiểm. Nhiệt độ ngoài trời bây giờ đã đạt hơn âm 50 độ. Ở nhiệt độ này, nếu tay chân bị lộ ra ngoài một lúc sẽ bị hoại tử. Chúng tôi đến khu rừng ngoại ông phía đông. Cơn gió tuyết càng lúc càng mạnh. Bầu trời giữa trưa cũng vù vù. Tuyết bay khắp nơi. Tôi cảm thấy trong đời chưa bao giờ khổ sở như vậy. Mọi thứ như được làm bằng cơ bắp, dựa vào sức mạnh ý chí mà tiếp tục đi. Khi chúng tôi trở về, tầm mắt tôi đột nhiên bị một đống tuyết nhỏ phía trước thu hút. Tôi nhanh chóng chạy tới.
và lén lút thọc tay vào tuyết, xoay một vòng. Một con thỏ hoang chết có thân hình cứng đờ, được tôi nắm chặt trong tay. Nhà tôi còn một ít đồ ăn, nhưng không ai biết chúng tôi có thể sống sót bao lâu. Vào lúc này không ai kêu ca vật chất quá nhiều. Con đường về nhà càng lúc càng dài. Nhiệt độ cũng bắt đầu giảm mạnh. Về đến nhà, tôi lấy con thỏ ra. Vui mừng nói, xem này, đây là cái gì? Lúc này tôi nhặt được dưới cây. Mẹ tôi mắt sáng như đèn điện. Chớp mắt một cái liền sáng lên. Trước kia để tiết kiệm củi, nhà tôi chỉ sống vào ban đêm. Cả ngày đều cuốn trong chăn ngồi trên giường sưởi ấm. Cả ngày, chỉ có bữa ăn tối là còn nóng hổi. Sau này bữa tối đó cũng không còn. Hôm nay là ngày đầu tiên của ngày tận thế lạnh giá. Củi trong nhà đã được tiết kiệm để đốt, nhưng cũng chỉ đủ đốt chưa đến 3 tuần. Sắp cạn kiệt rồi. Khi que củi cuối cùng cháy hết, bố tôi đã nấu một nồi canh thịt. Trong cái lạnh lẽo này, có một bát canh thịt cay thật là tuyệt vời. Thật sự là một niềm vui vô cùng. Nhưng ba chúng tôi ai cũng không biểu lộ vui mừng. Mọi người đều hiểu, khi que củi cuối cùng hết, chúng tôi sắp phải đối mặt với nỗi đói rét vô tận. Khoảnh khắc cuối cùng cũng đến. Thời gian dường như cũng đã bị đóng băng. Nhìn quanh, cả thế giới giờ đây đã hoàn toàn biến thành một màu bạc. Nhiệt độ đã giảm xuống âm 60 độ. Ba chúng tôi không còn làm gì được nữa. Mỗi ngày đều quấn nhiều lớp chăn, nằm trên giường mà run rẩy. Có vẻ như tất cả mọi người đã chết hết. Giữa trời đất, chỉ còn lại ba chúng tôi đang giành giật sự sống. Và chúng tôi có lẽ cũng sắp chết rồi. Khi tôi chuẩn bị nhắm mắt, đột nhiên từ chiếc tivi trong phòng khách vang lên một tiếng xì xì yếu ớt. Cả ba chúng tôi nhìn nhau, vội vàng lật chăn ra, lăn ra khỏi giường chạy đến. Tuy nhiên âm thanh từ đó làm chúng tôi rơi nước mắt. Cuộc chiến chống lại thảm họa lạnh giá là vấn đề lớn của toàn nhân loại. Toàn quốc đang huy động lực lượng cứu trợ. Hiện tại, trụ sở chỉ huy chống thảm họa Trung ương đã hoàn thành kế hoạch cứu trợ. Đội cứu hộ đã bắt đầu đến từ 4 phương. Một số khu vực đã khôi phục. Tin tưởng vào sức sống mãnh liệt. Cầu nguyện cho phép màu của sự sống. Mong mọi người kiên cường. Chúng ta sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Nước mắt tôi không thể ngừng rơi. Cuối cùng chúng tôi cũng nhìn thấy hy vọng sống sót.